Trời cứ hơi mưa một chút xíu là ngập hết cả đường như thế này này. Hỏi sao mà cơn bão nó đến mà ở ngoài Bắc mưa vài ngày là lụt đến tận nóc nhà là đúng rồi. Ở trong này mới có mưa có nửa tiếng thôi mà trời này, mà nó đã ngập hết đường rồi các bạn ạ. Mưa thế này mà gặp ổ gà nữa là rất là nguy hiểm, những người đi xe máy nhá. Cực kỳ nguy hiểm luôn, nhất có ô tô đấy mà ngã một cái đúng vào bánh xe phát là đánh bóp phát chết luôn. Ghê thật.